Sang Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mới ông gia đình yêu thiên liêng, nhớ xin thầy mới chung tình. Quyền Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sang Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Ngày hôm nay sau một cơn mưa rất là lớn, chúng tôi lại tiếp tục hành trình của mình là đem đến những điều hạnh phúc cho những hoàn cảnh khó khăn bất hạnh trong cuộc sống này. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ thấy được những cái giọt nước mắt hạnh phúc. Trước khi gặp gỡ ba gia đình thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay. Họ sẽ hỗ trợ 3 đồ chơi. Chúng ta chào đón nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên và ca sĩ Quốc Đại. Rồi, chào Tiên. Dạ, chào Đại. Dạ. Rất vui hai bạn đã vượt đường xá xa xôi đến để chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Bây giờ tâm trạng của Tiên như thế nào? Cảm thấy cũng rất là vui, rất là hạnh phúc khi được tham gia chương trình như thế này. Vì đó là một trong những cái chương trình rất có ý nghĩa, tạo một cái động lực giúp cho các em có một cái tinh thần để vượt khó, để các em học tập và có ích cho xã hội. Rồi, con Quốc Đại. Em thì hiện giờ là năng lượng rất là tràn đầy luôn, để mình có thể là hỗ trợ các con tốt nhất để các con có một cái phần tiền nào đó để giúp các con học hành và các con yên tâm hơn trong cái công việc học. Giờ không biết là giúp cái gì nha. Chưa biết gì hết đúng không? Không biết gì hết, không biết Thôi làm hết sức là được. Bây giờ hết sức những gì có thể, mong rằng được bà con ủng hộ nha. Rồi đầu tiên á, Linh nghĩ rằng mỗi người sẽ có một cái món quà tinh thần nào đó đi. Nghe nói là trong chương trình này đặc biệt là những em có hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh là cha mẹ bị mất đi. Thôi thì cho phép Cẩm Tiên sẽ hát một câu thôi nha, tại vì thời lượng của chương trình cũng không cho phép lắm. Mong rằng sẽ được đón nhận của quý vị. Sau khi các em nghe bài hát này sẽ thương yêu cha mẹ mình nhiều hơn, hiếu kính cha mẹ mình nhiều hơn, bởi vì công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Bây giờ xin mời quý vị nghe Cẩm Tiên hát một câu giọng cổ trong cái bài Ơn cha mẹ như trời biển. Wow. Ơn cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Núi cao biển rộng mênh mông, cô lao hai chữ khắc ghi trọn đời. Mẹ cha khi thế đất trời, phần làm con phải suốt đời kính tôn. Thiên kinh giảng quyển chỉ tôn, hiếu là hạnh Phật Thế Tôn dạy rằng, khắp trong tất cả chúng sanh, bậc nào toàn hiếu đắc thành Phật tiên. Sương gió trầm luân ngờ xuôi chân trời góc biên, như con tiêu thân con đi tìm danh lợi mà quên cả thời gian. Qua mau trên mái tóc quên giang sông thần nghiêng bóng nhô trên thềm. Hay quá. Nếu có thời gian còn nhiều nữa đúng không Cẩm Tiên? Đúng rồi. Bây giờ thì món quà của Quốc Đại. Quốc Đại xin hát một đoạn ngắn trong bài Công cha nghĩa nặng của nhạc sĩ Tiến Luân. Khi còn bé thơ, cha bồng cha bế nâng niu, cha cõng trên lưng, cha làm yên ngựa cho con.
Một nắng hai mưa, gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho con, cho cả cuộc đời. Hay quá. Cảm ơn ha. Thôi nhưng mà rất đầy cảm xúc anh. Đúng rồi, một cái món quà ngắn thôi nhưng mà rất là nhiều cái tình cảm các bạn, đong đầy những cảm xúc. Và cảm ơn món quà tinh thần đó để có thể động viên chia sẻ với ba hoàn cảnh trong ngày hôm nay. Còn ba hoàn cảnh ngày hôm nay như thế nào? Cô Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. mãi ước xa đi. Con xin chào mọi người, con là Đào Hoàng Phi. Năm nay con 13 tuổi. Con học tại trường trung học cơ sở Ngọc Chánh. Hiện tại con đang học lớp 7. Gia đình con gồm có 4 thành viên: mẹ con, cha con và chị con và con. Cha con ai theo gì làm đó, có khi làm nghề đào đất, làm cỏ, chạy xe ôm, có khi thì là đi kéo tôm cho người khác. Còn mẹ con thì do mắc một căn bệnh nên mẹ con đã mất sớm rồi. Năm 2022, dạ tôi có căn bệnh hiểm nghèo, ung thư, qua đời vì hoàn cảnh khó khăn quá, không có tiền điều trị. Khi mẹ con mất thì con cảm thấy nhớ và buồn lắm. Có khi là con ngồi tự khóc ơn nữa. Khi mẹ mất là mẹ ở ngoại, tụi con được gặp mẹ lúc một tháng, qua ngoại 1 tháng sau mẹ mất. Mẹ con một người phụ nữ đảm đang lo cho tụi em con học từ mẫu giáo tới giờ. Mẹ con chạy xe ôm những ngày hè, mẹ con cố gắng mua sách vở cho tụi con. Giờ mẹ con còn chạy đi vay mượn nữa. Lúc mẹ mất mẹ không dặn dò tụi con được gì hết á, mẹ chỉ nằm đó thôi à. Mẹ mất á, cha thường hay đi làm xa. Có khi là từ sáng sớm 1 giờ mấy á, cha đi làm rồi. Cha đi làm không được á thì con thường hay là đi giăng lưới kiếm cá, hoặc là con cùng chị đi hái rau về xào ăn. Buồn con thấy rất nhiên cho mẹ và con đến trước bàn thờ mẹ và kể chuyện cho mẹ nghe. Con nhớ nhất là con được ngồi cạnh mẹ, gia đình con còn không nhau. Hoàn cảnh cha con cũng nhà thì cũng dột, nhà thì nền còn đất, mà trời mưa thì giông dột nhiều. Ước mơ làm sao mà được cái nhà lành lặn cho 2 đứa con nó đi học về nó được ở. Con sợ nhất là những khi á, do những con gió lớn với lại trời mưa to nó sẽ tạt vô nhà. Có khi là nó thổi bay một cái vách lá nữa và làm sập tôn nữa. Khi trời mưa dột xuống á, thì tụi con sẽ lấy đồ hứng lại. Có những khi cha con đi làm bữa tối bỏ tụi con ở nhà mình ơi, tụi con vẫn sợ nhưng mà tụi con vẫn cố gắng, tại vì cha đã cố gắng lo cho tụi con ăn học. Con thương cha mẹ con nhiều lắm. Con sẽ cố gắng học thật giỏi và sau này con sẽ kiếm thật nhiều tiền để lo cho cha và xây mẹ một cái mộ mới. Mộ mẹ con ở ngoài Thanh Hóa mà mộ bằng đất nó không xây được bằng xi măng. Con với cha với Hai là định 5-6 năm sau mới bốc mà mẹ về đây xây cho mẹ cái ngôi mộ mới. Con mong muốn mọi người giúp con có ngôi nhà tốt hơn để sống cho ba cha con khỏi bị mưa tạt và mưa dột. Chế Hai con năm nay đã học lớp 9 rồi. Năm sau Chế Hai sẽ học lên lớp 10 và trung tâm huyện cách đây xa nên Chế Hai sẽ không đạp xe đến trường được. Mong mọi người hãy cho gia đình con một chiếc xe đạp điện để cho Chế Hai con đi học. Chào đón anh và gia đình đến với mái ấm gia đình Việt. Mời anh. Rồi, hai con vào đây nào. Mời Đại với Thủy Tiên nào. Rồi. Cẩm Tiên thấy thế nào khi xem xong hoàn cảnh này? Hôm nay thực sự là
Cô mong rằng con là một chàng trai mạnh mẽ lên. Sẽ có những cô chú anh chị những khắp nơi, mọi người khi xem clip này sẽ đồng hành, sẽ ủng hộ cho con để con cố gắng, con có một cái tinh thần để con là chị hai, con sẽ vượt khó và sẽ học tập tốt hơn để cho mẹ của con ở dưới suối vàng sẽ yên nghỉ ngậm cười như chín suối nha. Cố lên con. Thật sự là khi mà em nghe em chia sẻ về cái khi mà trước khi mẹ mất, mẹ chưa kịp nói gì với con cả, mẹ chỉ nằm đó thôi, thì mình nghĩ ngay là đôi khi mình lớn và đi công việc hay cái gì về trễ thì mẹ nói sao mà con về trễ vậy. Thì đôi khi mình cảm thấy là buồn lòng, mình nói sao mẹ cứ nhắc những cái này, mình lớn rồi mà. Nhưng mà thật sự là cái đó là phải nghĩ lại, đó là một trong những mình còn hạnh phúc khi mà mình được còn nhắc nhở. Thành ra khi mà con nhắc cái chuyện là mẹ đi mẹ chưa kịp nói gì thì chú cảm thấy rất đau, rất là thương con. Mạnh mẽ lên con nha. Con trai nè, nếu bây giờ mẹ con còn sống thì con sẽ nói gì với mẹ con? Dạ là con sẽ nói mẹ là con rất yêu mẹ. Mẹ con mất không có nói được gì với con luôn hả? Dạ. Có khi nào con nằm mơ thấy mẹ của mình không con? Dạ có. Mẹ về nói với con cái gì? Mẹ về dặn dò tụi con. Con có nhớ một kỷ niệm nào với mẹ của mình không? Dạ có. Kỷ niệm gì con trai? Lúc mưa thì mẹ cũng dặm mưa chở tụi con đi học. Rồi con gái nè, mỗi lần con nhớ mẹ thì con làm gì? Dạ con đốt nhang rồi đứng trước bàn thờ mẹ. Con nói gì với mẹ? Con nói con nhớ mẹ. Con nhớ mẹ. Ba đi làm như vậy thì ai ở nhà lo cho tụi con cơm nước? Dạ tụi con tự nấu hay là lên nấu? Con tự nấu luôn hả? Em trai con mạnh mẽ đó, một người hiểu chuyện, suy nghĩ rất là sâu luôn. Có bao giờ gia đình mình không có đủ gạo để ăn không con? Dạ có. Có luôn hả? Lúc đó con sẽ làm gì? Con lên úp mượn gạo. Con Lúc đi mà mượn gạo hả? Mượn ở đâu? Mượn gạo hả? Mượn gạo ở đâu? Dạ con mượn gạo cho anh chú Út. Chú hả? Dạ. Bên chú của con hả? Có cho mượn không? Dạ cho. Vậy hả? Mượn lần mấy lít? Dạ mượn lần 1 lon 2 lon à. Mượn con lon 2 lon hả? Rồi trả hết chưa? Dạ cũng còn. Cũng còn thiếu hả? Thiếu mấy lon? Dạ cũng cỡ khoảng là 10 mấy lon à. Trời ơi. Rồi đồ ăn sao? Ăn uống con ăn sao? Dạ đồ ăn thì có khi tụi con được dân, có khi con đi giăng lưới, có khi hai chị em còn đi hái rau. Hái rau ăn hả? Anh ơi, anh đi làm như vậy thì mỗi tháng được bao nhiêu tiền? Thì theo có khi bữa 170-180. 170-180 hả? Anh làm cái gì? Dạ bằng đủ việc hết, như kéo tôm, rồi đào đất, mần mướn. Mần mướn. Vậy những lúc thiếu tiền thì tiền đâu mình đóng học phí cho hai đứa nhỏ? Cũng gắng đi vay đi mượn. Ráng đi vay với mượn. Cái gì cũng vay với mượn cả. Ngay cả gạo cũng đi mượn từng lon. Bây giờ còn thiếu 10 mấy lon chưa trả được luôn. Hoàn cảnh rất là khó khăn thưa quý vị. Đó là hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Quý vị hãy xem trên màn hình và số tài khoản gia đình của em đang chạy trên đó. Hãy chia sẻ với chúng tôi một chút gì đó. Hãy cùng với gia đình trả được 10 mấy lon gạo trước cái đó quý vị. Sau đó trả tiền nợ, vay nhiều người mà vay cũng không có nhiều. Tôi nghe nói vay có vài chục ngàn, 50, 170, mà bây giờ gần như vay nhiều quá cũng không ai cho vay nữa. Đó là hoàn cảnh mà rất là nghiệt ngã trong cuộc sống này. Mong rằng quý vị hãy ủng hộ với chúng tôi. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh gia đình thứ hai. Dạ, con tên Thạch Sà Ray, năm nay con 15 tuổi. Con học lớp 10 trường Cao đẳng nghề Sóc Trăng. Tôi tên Thạch Thị Thương,
Tôi sống cùng với con trai Xà Lây 17 tháng. Cha của Thạch Xà Lây bệnh chết. Dạ, tình hình sức khỏe của mẹ con thì hơi yếu. Bị mắt nó mờ mờ không thấy, rồi chân nó lại ngứa nữa. Uống thuốc mỗi ngày đó còn ngứa nè, 10 mấy năm rồi đó. Gia đình cô cũng rất khó khăn. Khi sinh ra là đã có bẩm sinh. Cái tay á, là coi như một bên á, không có lao động nặng được. Tôi mượn hàng xóm á, được mượn ta 20.000, 10.000 gì đó để con đi học. Mượn không dám mượn nhiều đâu. Gạo cũng mượn nửa ký, 1 ký gì đó. Con đi hái rau hoặc là đi bắt ốc. Dạ, bắt ốc thì mình ra ngoài mấy cái mương lớn lớn để mà mình bắt. Hàng tháng lãnh tiền chắc tật đó được 720 đó, hay đâu có xài đủ đâu. Mua đủ thứ hết, mua gạo, mua đồ ăn. Thạch Xà Tây đi đó, đi bẻ rau ở ngoài đồng, đem luộc, đem gì nấu canh vậy đó. Khi mà tôi ăn cơm với gạo mà thấy rất ngon đó. Dạ, thường thì tiền mà cho con đi học con sẽ không có ăn mà con để dành. Số tiền mà con dành dụm thì con sẽ đưa mẹ, hoặc là con sẽ cất để mà mua đồng phục. Dạ, ước mơ sau này của con là sẽ được trở thành giáo viên. Dạ, vì con cảm thấy rất là thích nghề làm giáo viên và sẽ được dạy cho những thế hệ tiếp theo trở thành những người có ích cho đất nước, cho xã hội. Mẹ muốn có tiền để Thạch Xà Lây đi học tới nơi tới chốn. Dạ, mẹ ơi, con rất yêu mẹ và con cầu mong cho mẹ sẽ có được sức khỏe, mạnh khỏe và sẽ sống mãi với con. Dạ, chào cô. Dạ. Dạ. Cô ngồi xuống đi, cô ngồi à? xuống đi, cô ngồi đi. Dạ, dạ. Cô ngồi đi. Dạ. Dạ, dạ, rồi, được chưa? Trời ơi, chưa? Mình nghe gia đình nói là mỗi ngày xài có 15.000 đó hả? Mua đồ 15.000 xài tiết kiệm đó. Tiết kiệm không có hả? tiền mua đồ ăn đó. Mua gạo nữa hả? Gạo cũng thiếu, cũng lại mượn ta lợi. Chừng nào có thì trả anh ta. Rồi ở đâu có? Hàng xóm đó, lệnh gần đó, nhà gần đó. Lân cận hỗ trợ giúp ha. Rồi mượn lần 10 mấy 20.000 hả? Mượn lệnh 20.000, 10.000 gì đó. Rồi Trả chưa? hả? Trả chưa? Chưa có trả anh ta, mà chưa có tiền. Mượn 10 mấy 20.000 mà chưa có tiền trả luôn hả? Bị không có tiền đó. Thì có khi nào cô cảm thấy không khỏe rồi không có tiền mua thuốc uống rồi cô Không có khỏe. Cô có suy nghĩ gì sao không? Hay là phải đi mượn người ta hay như thế nào? Mình không có tiền mua nó, mình chịu đi. Hả? Chừng nào bác sĩ có luôn hả? không có lệnh đi bác sĩ đó, tốn tiền, lệnh tiền xe ôm đó, không có tiền đi. À, Không có Thu nhập tiền đi. chính của gia đình mình là
đâu có thu nhập gì đâu. Chỉ có 750 ngàn. 720 ngàn thôi. 720 ngàn hỗ trợ của nhà nước. Dạ. Ủa rồi chú ở đâu? Chú lệnh bệnh lệnh qua đời mười mấy năm rồi, bị bệnh sơ gan. Rồi cô ở vậy tới giờ luôn á hả? Dạ. Nuôi nhỏ tới bây giờ luôn. Dạ. Rồi giờ đi lại khó khăn, cái tay này sao đây? Tay vậy đó, cầm nặng cũng không được đâu. Hai tay này gãy nữa nè. Sao gãy vậy? Té gãy hai xương, té. Trời ơi. Không có đi băng bột là sao mà để nó lọt? Băng bột á, băng bột nía. Tiền đâu băng bột. Hai xương lận đó. Dạ. Hay bây giờ làm gì không có được đó tay này. Con trai, mẹ của con như vậy đó, có khi nào con nghĩ rằng con bỏ học, con không đi học nữa không? Con trong cái suy nghĩ của con á. Dạ có lúc con cũng nghĩ là con muốn bỏ học để ở nhà đi làm phụ mẹ. Tôi không cho nghỉ học đâu. Tại sao tôi vậy? Tôi ước mơ cho nhỏ đi học. Con sợ điều gì nhất trong cuộc sống này hả con? Dạ con sợ là một ngày nào đó mà mình thức dậy mà không còn được thấy mẹ nữa. Cái em lo là bây giờ cái nguồn thu nhập không có, thật sự là không có, nên em xin phép em sẽ phụ gia đình mỗi tháng cho tới khi mà con đủ 18 tuổi, là mỗi tháng em sẽ chuyển khoản về cho con 500 ngàn để phụ thêm gia đình. Rồi, cảm ơn Quốc Đại rất là nhiều, tuyệt vời nha. Mỗi tháng á phải giữ cái nụ cười. Dạ. Khi mà con thấy quay lên á là cái niềm tin nha cô nha. Dạ. Nụ cười mà lúc mà cô cảm thấy cô có cơm cô ăn, cô hạnh phúc lắm. Bây giờ mình không có lo mượn mười mấy 20 ngàn nữa. Dạ. Mỗi tháng Quốc Đại tặng 500 ngàn rồi. Dạ. Khỏe re rồi. Dạ. Không có mượn nữa. Không có mượn. Dạ. Không? Cảm ơn chú. Giờ không có lo gì ha. Cảm ơn chú nhiều ha. Rồi. Cảm ơn nhiều. Không có đường ra thưa quý vị. Đó, trong cuộc sống hiện đại này còn những hoàn cảnh vô cùng ngặt nghèo như vậy luôn. Chúng ta đang sống trong một cái thời hiện đại rất là nhiều em nhỏ như thế. Chúng ta xài tiền mua trà sữa ngày uống mấy lần, rồi mua những cái thứ xa xỉ. Mình không biết mình bỏ ống heo, mình không biết là trân trọng cái giá trị của cha mẹ để lại cho mình. Hãy tiết kiệm một chút, ủng hộ những gia đình trong mái ấm gia đình Việt. Số tài khoản của gia đình em Thạch Saray vẫn đang chạy trên màn hình quý vị. Chúng tôi sẽ cố gắng nỗ lực để hỗ trợ những gia đình ngày hôm nay. Đó là gia đình thứ hai, không còn nước mắt để khóc nữa quý vị. Không còn những gì mà tôi nghĩ rằng là để nói được nữa. Vì nó khó quá. Nó khó còn hơn cái chữ khó, nó ngặt nghèo hơn cái chữ ngặt nghèo nữa. Thôi thì bây giờ mình xem gia đình thứ ba như thế nào quý vị nhé. Xin mời. Con tên là Lê Thị Nhi, năm nay con 13 tuổi, con học trường Chu Văn An. Con đang sống trong bà ngoại ở với bà dì. Bà ngoại con năm nay 82 tuổi, bà dì con thì năm nay 92. Bà dì con bệnh đang nằm một chỗ. Mẹ con mất vì bệnh ung thư, còn lý do ba con mất là do bị mắc Covid. Tôi tên Thị Lành, là dì của bé Lê Thị Yến Nhi. Bé Yến Nhi hồi nhỏ thì mẹ nó mất sớm, mẹ nó mới sanh được 11 tháng là mẹ nó mất rồi. Rồi tới năm 2021 thì cha nó bị Covid. Ảnh đi làm bốc vác rồi xong cái ảnh sau này cái ảnh cũng bệnh yếu, rồi cái lên lâu lâu cái ảnh lên máu đó, rồi thấy ổng không làm nữa, không làm hầu rồi đó, rồi cái ổng đi bán vé số xong cái ổng bị nhiễm Covid đó, rồi ổng mất luôn. Con thấy buồn rồi con nhớ ba. Và những lúc con nhớ ba thì con ra bàn thờ nhìn hình của ba.
với lại nói chuyện bơ lại với ba. Con nhớ ba với nhớ mẹ. Nếu mà được gặp lại ba mẹ con thì con sẽ ôm ba mẹ rồi con nói yêu ba mẹ. Thấy đó vậy hoàn cảnh bà ngoại rồi hai bà cháu ba bà cháu gì đó, rồi tôi cũng dọn qua tôi ở chung để mà tôi nuôi tôi tiếp. Hiện tại thì tôi hồi đó bả chưa có bệnh nằm chỗ thì tôi cũng đi bán rồi trái cây, rồi giờ tôi nghỉ đang nuôi. Ngoài việc học thì con sẽ đi phụ bán trái cây của dì giúp con, còn nếu mà bán xong rồi á thì con sẽ về phụ ngoại con chăm bà dì. Con về con sẽ quét nhà rồi lau nhà rồi rửa chén bát. Ăn cơm thì có lúc ăn với rau, hái rau vòng vòng vậy đó, còn không thì có gì ăn đó. Dì thì dì cũng có gia đình của dì nữa, dì cũng tiếp con thôi, nhưng động viên con vậy đó, con gắng con học đi, đặng nữa sau này con có mà nghề để con nuôi thân con. Tiền bạc bên hỗ trợ nhà nước để cho tôi dành dụm để dành đóng cho nó, rồi khi nào bả bớt thì tôi đi làm kiếm tiền, tôi bán đồ rồi thêm, đi ra chợ phụ bán rồi thêm. Gia đình của hoàn cảnh của bé cũng khó khăn, thì với cháu hội đi cũng hy vọng là các mạnh thường quân là xem cái chương trình này cũng như là biết được đến bé thì hãy ủng hộ cho bé để cho bé vượt qua cái hoàn cảnh khó khăn để mà được đến trường một cách là đầy đủ giống như các bạn. Con còn ngoại với bà dì, con không có muốn con yếu đuối. Lời hứa của con dành cho ba và mẹ con là con sẽ học thật là tốt để có ra ngoài thì con đi làm thì có một điều kiện tốt để chăm sóc cho bà ngoại và bà dì. Ba chưa nói yêu con lần nào, nhưng mà con biết là ba rất yêu con, nuôi con đến bây giờ. Con muốn nói là con yêu ba mẹ. Dạ năm nay con 13 tuổi. 13. Học lớp mấy rồi? Dạ năm nay con lên lớp 7. Ủa bà ngoại nhiêu tuổi đây? Dạ. Bà ngoại 82. 82 rồi. Thì bây giờ là bé ở với bà ngoại. Với bà dì 92. Bà dì 92, bà ngoại 82. Ủa gì sao là sao? Vậy hồi đó thì mẹ của Yến Nhi ở chung, rồi tới mẹ nó mất thì có bà dì với bà ngoại, tụi em thì nhà gần bên rồi qua nuôi tiếp. Chứ em không phải là gia đình. Dạ. Ủa nay bà dì với bà ngoại chắc lớn tuổi quá đi không nổi hả? Dạ đi không nổi, em đi thế. Đi thế hả? Ủa bà ngoại 82 tuổi làm gì để nuôi con cháu? Có làm gì đâu, bà bệnh không bà bị thoái hóa khớp. Còn bà dì 92 thì tuổi. 92, bà không thấy đường, bà mù nằm chỗ. Cuộc sống gia đình hàng tháng là dựa vào đâu? Dạ, tiền hỗ trợ của nhà nước, rồi mấy chị em lâu lâu gom góp lại có nhiều người vài trăm ngàn cho nặng nuôi. Ủa con gái ơi. Dạ. Nếu bây giờ con ở với bà dì 92 tuổi, bà ngoại 82 tuổi. Dạ. Ba mẹ mất hết luôn hả? Dạ. Mẹ mất rồi nó mới được có 12 tháng, còn cha nó bị nhiễm Covid. Trời ơi. Nghĩa là bây giờ có một mình con, không có anh em gì hết. Bà dì thì mù mờ mắt không thấy gì hết, chắc cũng đâu có nói chuyện gì với con được. Dạ thì lâu lâu thì con có nói chuyện, hỏi con là ai, tại vì không có thấy thì con phải nói tên ra thì mới biết. Còn bà ngoại 82 tuổi rồi. Có nói chuyện với ngoại không? Dạ có, nhưng mà kiểu ngoại là người Khmer, ngoại không có hiểu con nói tại hồi nhỏ. Rồi vậy tiền đâu con sống con? Dạ có tiền trợ cấp nhà nước với lại mấy dì cho con tiền. Mấy gì xung quanh là cho đó hả? Dạ. Sớm hả? Hôm nào mà nó không học nó ra tiếp bán, rồi nó dì Út nó cho vài chục ngàn cho nó. Ủa rồi quần áo thì đâu có mua đồ đi học con hả? Dạ có, con để dành dụm xong rồi con có mua con học đi học. Tự con lo cho cuộc đời của con thôi. Dạ tại con có bỏ ống heo nên con có một số tiền để con đi mua đồ để đi học. Con bỏ ống heo. Bây giờ con học lớp mấy rồi? Dạ năm nay con lên lớp 7. Lớp 7.
những cái lúc mà nhớ cha nhớ mẹ, những lúc mà không có ai bên cạnh mình đó, thì con làm gì, con suy nghĩ gì, con nói gì với ai? Dạ con không có suy nghĩ gì nhiều. Con thì con có nói với ngoại, chia sẻ với ngoại, nhưng mà có điều là ngoại không có hiểu con nói lắm. Ngoại không hiểu? Tại vì ngoại là người Khmer. Ngoại con thì con chỉ không có biết tiếng Khmer, con chỉ biết tiếng Việt. À, mà ngoại con người Khmer, nói tiếng Khmer luôn? Dạ chỉ có vài câu thì biết tiếng Việt thôi, chỉ có ngoại vài con câu. ít biết tiếng Việt luôn? Dạ. Vậy là con cũng không biết nói tiếng Khmer luôn? Dạ. Trời ơi, vậy là bà ngoại với con cũng không có giao tiếp với nhau dạ, nhiều luôn? Có, nếu mà có giao tiếp thì con sẽ nhờ dì dịch giùm. Nhờ người khác dịch đó hả? Nhờ gì là dịch hả? Vậy là trong cuộc sống này có một mình con thôi, bươn chải trong cuộc đời này. Có những lúc nào đó mà mình nghĩ đến những điều tiêu cực, bà ngoại không còn rồi dì không còn nữa thì sao không con? Dạ con không có bao giờ nghĩ tiêu cực hết á. Tốt đó, con luôn luôn suy nghĩ tích cực trong cuộc sống ha. Con mong muốn điều gì cho con nè? Dạ con mong muốn là bà dì với bà ngoại con luôn luôn khỏe mạnh ở với con. Thật sự là cha mẹ là người cận kề bên mình nhất, mà con thì con không được may mắn đó. Rồi bây giờ con có một cái điểm tựa duy nhất là bà ngoại và bà dì. Mặc dầu tuổi đã lớn rồi, 80 mấy 90 tuổi rồi, sinh lão bệnh tử thì thế nào cũng sẽ đến một cái giai đoạn nào đó sẽ ra đi, sẽ chia tay chúng ta. Cho nên con hãy hết sức bình tĩnh và tự an ủi bản thân mình để vượt qua mọi khó khăn ha. Tại vì bà ngoại gì cũng lớn lắm rồi, sau này con sẽ có một mình. Cô cũng phải nói rằng con là một người cũng mạnh mẽ, con tự lo cho con, tự lo quần áo cho con, tự lo cho bản thân con. Con của cô bây giờ học đại học năm thứ 2 rồi á, mà không có được giống như con đâu. Con rất là mạnh mẽ, cố gắng lên con ha. Thật sự là coi ba cái hoàn cảnh, ba gia đình, cảm thấy không thể nào mà nói lên được cái lời nào qua cái tận cùng khổ nhất. Đến mọi người chỉ mong mỏi rằng chỉ có đủ cơm ăn thôi là vui, là hạnh phúc, và có một cái nụ cười trên môi rồi. Thật sự là Cẩm Tiên cũng không biết nói sao nữa. Nhưng thôi thì đây là một cái tình cảm, một cái tấm lòng của Cẩm Tiên chia sẻ đến ba gia đình, mỗi một gia đình 3 triệu. Coi như tấm lòng của cô gửi đến cho con và 2 gia đình trước nữa, mỗi một gia đình 3 triệu. Mong rằng đây là cái tình cảm chân thành nhất, mặc dầu cái giá trị về cái tài sản nó không có là bao, nhưng đó là cái tấm lòng, cái tình cảm của Cẩm Tiên muốn gửi gắm đến tất cả các em, các cô, các chú. Đó là một cái động lực để giúp chúng ta vượt lên mọi khó khăn. Cảm ơn Cẩm Tiên rất nhiều. Thật ra mình nói đây 3 triệu không là gì, nhưng đối với 3 gia đình đó, mỗi gia đình được 3 triệu của Cẩm Tiên, đó là món quà rất là lớn luôn. Bây giờ 3 triệu dư gia đình của hai em tìm đâu ra? Bây giờ là mỗi tháng đó Quốc Đại gửi cho gia đình của em Thạch Saray 500.000. Khó lắm, 500.000 lớn lắm đối với gia đình của Thạch Saray luôn. Và đó là một những món quà mà tôi nghĩ rằng rất là giá trị trong lúc này đối với cả 3 gia đình luôn. Cảm ơn Cẩm Tiên rất nhiều. Quốc Đại có chia sẻ một gì đó tình cảm mình với gia đình thứ 3 này đi. Em xem cái đoạn video cũng như là khi mà con trả lời đây, cái cách trả lời của con thì rất là ngây thơ, nhưng mà ở trong đó chú thấy rõ ràng là con cái sự trưởng thành của con nó có trong cái suy nghĩ. Và chú thương hơn nữa là cái sự tích cực trong cái suy nghĩ của con. Thì chú nghĩ là với cái tinh thần như thế thì con sẽ vững tâm, vững chãi hơn trong cuộc sống. Chú tin điều đó và con sẽ sớm gặt hái thành công. Và con đường mà dễ đến thành công nhất là cái việc học của con. Con phải cố gắng nha. Cố gắng lên. Con Bạn Lĩnh đó, chú thấy con là một cô gái rất là tự tin luôn. Nhưng mà trong sâu thẳm đó vẫn còn những nỗi buồn, nó trào dâng ra những giọt nước mắt nãy giờ mình thấy đó. Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh của 3 gia đình mà quý vị đã xem. Hy vọng rằng chúng ta chia sẻ một phần nào đó trên số tài khoản của mỗi gia đình đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Trong khuôn khổ chương trình thì Quỳ Linh cùng với chương trình sẽ hỗ trợ cho 3 gia đình vượt qua những thử thách để đem đến những giá trị có thể hướng đến một tương lai tốt đẹp. Ngay bây giờ, Quỳ Linh và quý vị sẽ chứng kiến thử thách dành cho nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên và ca sĩ Quốc Đại. Mãi ước xa đời.
đang đến với thử thách dành cho Cẩm Tiên cùng với Quốc Đại. Những cái giọt nước mắt gần như nó trôi qua hết rồi, chùi hết đi. Bây giờ mình vui lên để mình có tinh thần để chúng ta đến với những thử thách quan trọng nhất dành cho ba gia đình. Đúng rồi. Em thấy bánh vậy là mình thi ăn hả? Đúng rồi, thi ăn. Hai người mỗi người ăn 8 cái. 8 cái hả? Mỗi người ăn 8 cái. Nhưng mà Sĩ anh ơi, cái trong này có sầu riêng không vậy? Có sầu riêng. Trời ơi. Em lựa cái bánh có mít em ăn. Giờ có cái nào mà không có sầu riêng không? Không, cái nào không có sầu riêng hết. Em không biết ăn sầu riêng đúng không? Dạ. Mà trong đây có trứng muối không? Có trứng muối luôn. Trong đây bánh sầu riêng nè, bánh trứng muối nè, bánh hột vịt lộn nè. Trời ơi. Đó, có đủ luôn. Có bánh vịt lộn nữa. Có bánh bí hột vịt lộn nữa. Bánh vịt lộn để cho truyền lên. Thành ra lựa cái nào ăn nha. Nói chơi vui thôi chứ bây giờ mình sẽ mở cái này ra. Mình chất cái tháp lên giống như hình đó là xong. Cái này chắc đúng rồi, giống y như vậy. Đúng y như vậy luôn, đó là hình mẫu. Rồi sau đó mình ăn hết cái bánh, mỗi người nửa cái là xong. Mỗi người nửa cái bánh. Đúng rồi. Dạ. Nửa cái được ha. Ok. Rồi, nếu chúng ta làm được điều đó, nhưng mà phải có thời gian là 1 phút 30 giây nha. Chứ không phải muốn là ăn sao ăn, muốn xếp sao xếp. Vì vậy nên áp lực về thời gian. Đó. Vậy xíu nữa anh bấm bắt đầu xong cái anh bô lại. Không được, nó tới 80 đồng hồ đó. Đó. Thành ra là mình chơi trên truyền hình mà hàng chục triệu người coi thì đâu có ăn gian được đâu. Dạ, em cố gắng. Và nếu như các bạn chiến thắng được, các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên dành cho 3 gia đình. Còn nếu như không có quyền ưu tiên này thì các bạn cũng mệt á. Dạ. Đủ thừa các bạn đó. Cố lên. 3, 2, 1, bắt đầu. Đồng hồ đã chạy, đồng hồ bắt đầu chạy. Và công việc ta bắt đầu làm. Nhanh đi, có thể vừa làm vừa ăn như thế nào đó. Nhanh lên, nhanh lên. Rồi, cái gì vậy? Chỉ có 1 phút 30 giây thôi. Nhanh nhất có thể. Nhanh lên. Mình xếp cho thành cái tháp là được rồi. Quan trọng là lúc ăn bánh bía thôi. Hả? Quan trọng lúc nào anh? Quan trọng lúc ăn bánh bía thôi. 10 giây đầu tiên. Anh bô lại chưa? 15 giây. Đâu có bô được đâu, nó vẫn đang chạy nè, đồng hồ vẫn đang chạy nè, coi nè. Đó. 20 giây. Nhanh lên. Nhanh nhất có thể, đây là cái thử thách rất là dễ luôn. Em dễ nghĩ là được luôn á. Em nghĩ là được á. 25 giây. 60 giây. Còn 30 giây nữa rồi. 30 giây. 25 giây. Ăn. Rồi, ăn. 20 giây. 15 giây. Thôi có sầu riêng. Nhanh lên. Ráng ăn sầu riêng cũng ăn. 12 giây. 10 giây. 5 giây. 5. Nuốt. 5 4 3 2. Nó có 1 phút thôi. Dạ. 5 4 3. Nuốt. Hết rồi. 2 1. Rồi, hay quá. Hay quá, chúc mừng luôn. Như vậy là chúc mừng Quốc Đại và Cẩm Tiên. Bây giờ mình mở quyền ưu tiên ra luôn nào. Cẩm Tiên có quyền ưu tiên là giảm 5 kg của đồng. Chúc mừng. Đây là quyền ưu tiên dành cho 3 gia đình. Còn bây giờ xin mời chúng ta đến với thử thách đầu tiên dành cho 3 em. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên cùng với ca sĩ Quốc Đại đã hỗ trợ cái phần ưu tiên dành cho 3 em ngày hôm nay. Còn bây giờ thì 3 em sẽ cùng với 3 tình nguyện viên vượt qua thử thách đầu tiên của chương trình. Rồi chúng ta cho 3 đội một tràng pháo tay động viên tinh thần các bạn nào. Các bạn nhỏ sẵn sàng, 3 tình nguyện viên sẵn sàng. Chúng ta vượt qua chướng ngại vật và bắt 20 con cua đem về là xong. Đội nào bắt trước đưa tay lên nhé. Chuẩn bị kiểm tra thật đồng hồ cho chú Quyền Linh nào. Số 0. Số mấy? Số 0 nha. Bây giờ đội nào nhanh nhất có thể, thời gian thấp nhất có thể thì đội đó sẽ là đội chiến thắng. Chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Xuất phát. Chạy đi con. Chạy mau lên. Một con, mỗi lần một con. Đó. Vô. Con cua nó quá dữ luôn. Wow. Một con, chạy mau lên. Nhanh gọn lẹ. 20 con. Chúng ta đang đến với thử thách đầu tiên dành cho 3 đội Bạc Liêu, Cà Mau và Sóc Trăng. Nhanh lên. Nhanh lên nào. Đủ 20 con nhá. Vỗ tay ủng hộ cho hai đội nè các bạn. Vỗ tay lớn lên nào. Cố lên. Cố lên, cố lên.
Nhanh lên. Và bây giờ chúng tôi mời nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên cùng Quốc Đại vô đây cùng bắt cô luôn. Vô luôn. Mọi người bắt cho tôi 3 con nha. Chị Cẩm Tiên vô luôn. Dạ, phụ ai? Phụ đây nha. Mỗi một chỗ 3 con. Phụ 3 người luôn. Mỗi người. Ôi. Ui trời ơi. Rồi. Ok. Rồi xong. Xuất sắc. Nói chung là nhiều quá. Trời ơi nhiều quá trời quá đất rồi. Đội nào cũng nhiều quá. Chắc hơn 20 con rồi. Nói gì dân bắt cua thì nói gì miền Tây. Có kẹp không Cẩm Tiên? Dạ không. Không hả? Quốc Đại có bị kẹp con nào không? 2 con kẹp. Hả? Kẹp một lượt 2 con luôn. Thưa quý vị, đó là một thử thách đầu tiên mà tôi thấy rằng cả 3 đội ngang nhau quý vị. 3 đội ngang nhau luôn, về gần như là ngang nhau luôn. Bây giờ tôi đã cầm được kết quả của 3 đội do ban tổ chức trao. 3 đội đều về ngang nhau. Đội của em Phi về 2 phút 07 giây. Chúc mừng. Đội em Ray về 2 phút 05 giây. Đội em Nhi về 2 phút 06 giây. Trời ơi, hơn thua nhau có 1 giây 2 giây thôi. Rồi không sao cả, chúng ta chỉ hơn thua nhau có 1-2 giây thôi, không vấn đề gì cả. Và bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên và ca sĩ Quốc Đại. Bây giờ có một quyền ưu tiên nữa mà Cẩm Tiên cùng Quốc Đại phải giành lấy. Đó là làm bánh ninh. Không biết làm bánh ninh thế nào mà miễn sao là có 10 cái bánh ninh là được. Chuẩn bị. Chưa. 3, 2, 1, bắt đầu. Cố lên. Làm bánh ninh thôi, đơn giản như vậy thôi, đè nó. Đó. Đúng rồi, đẹp rồi đó Cẩm Tiên. Được không Quốc Đại? Trời ơi. Được rồi đó. Được rồi, cũng được. Công việc làm bánh ninh thì cũng không khó, quan trọng là lúc mình áo bột á cho nó đẹp, cho nó ngon, cho nó thơm thôi. Mình đè chặt xuống nha, không để nó bể ra. Hồi nãy ăn bánh bía giờ làm bánh ninh. 2 cái rồi. Quốc Đại làm 2 cái, Cẩm Tiên 2 cái luôn rồi. Nhanh lên. 10 cái bánh ninh hay 9 cái cũng được. Không sao, trời cũng thương mình lắm, không mưa đâu. 2, 4, 6, còn 3 cái nữa Cẩm Tiên. Quốc Đại còn 4 cái nữa. Có ai chưa làm bánh ninh không? Có ai chưa làm bánh ninh bao giờ không? Cần trải nghiệm đi. Bởi vì trong cuộc sống này cái nghề nào người ta cũng phải biết hết. Cần phải trải nghiệm hết, biết hết. Biết càng nhiều càng tốt. Em không có biết làm bánh in, nhưng mà em đi bán bánh in. Bán bánh in hả? Chưa bán bánh in hả? Dạ em bán bánh in. Dạ. Giờ làm thấy sao, dễ không? Giờ thì dễ hơn hồi xưa nhiều. 3, 6, 8, còn cái nữa. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. Quốc Đại còn 2 cái nữa. Đó. Đây. Rồi, chúc mừng Cẩm Tiên. Nhanh lên, cái cuối cùng. Này quá dễ luôn. Rồi, làm phụ Quốc Đại luôn. Rồi, dư luôn. Dư cái ăn nha. Đó. Rồi, ngon lên, chúc mừng. Quá đơn giản. Tiếp tục một quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình. Rút ra xem nào. Được giảm 5 vòng giấy. Chúc mừng. Và ngay bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách quan trọng nhất dành cho 3 gia đình. Với thử thách này để xem gia đình nào sẽ chiến thắng bước vào vòng đặc biệt của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Mái ấm gia đình ngày mai con sẽ lớn lên và chắc chắn con sẽ lớn lên trong tình yêu thương của tất cả mọi người. Ngay bây giờ các con cũng phải tự vận động sẽ vượt qua những thử thách của chương trình để giành lấy những giải thưởng. Bây giờ là một cái thử thách rất là đơn giản. Các con sẽ
làm cái túi cát vượt qua chướng ngại vật và bắn cái túi cát đó lũng cái mẹt ở trên đó là xong. Đây có số 1, số 2, số 3. Đứa nào bóc số 1 thì trước, số 2 thì sau, thứ 3 thì 3. Rồi, mời các con. Em gái ưu tiên. Rồi, số 3. Yeah, rồi, số 1 à. Phi sẽ thi số 1. Thạch Sray sẽ thi số 2. Còn Nhi là thi số 3. Bây giờ một tràng pháo tay ủng hộ ba đội. Bây giờ là thứ 2, thứ 3 về cổ vũ. Số 1 ở lại. Rồi, Phi ở lại nha. Phi thi đầu tiên. Rồi, đơn giản thế này. Nhiệm vụ là các bạn phải buộc cái bọc cát này xong vượt qua chướng ngại vật. Sau đó chúng ta sẽ canh đúng cái mẹt ở đó đó. Ở đó là giấy thôi. Mình đứng đây, mình chọi. Sau đó lũng ít 5 cái mẹt là xong. Đứng đây, nhắm đúng cái mẹt đó. Anh chọi thử coi. Quăng. Anh chọi thử cái mẹt. Anh chọi thử là lũng liền á. Tại vì nó đơn giản thôi nha. Cái dây kẽm ở giữa đó. Bây giờ sẵn sàng chưa? Chuẩn bị. 3, 2, 1, bắt đầu. Vô bọc cát nhanh lên. Vô miễn sao càng nhiều bọc cát. Qua đây con, buộc nhanh lên. Buộc nặng chút xíu. Nhiều cát chút xíu thì nó mới đi, nó mới nặng, có sức nặng của nó. Nhiều cát chút xíu luôn. Đúng rồi. Xong rồi, nhiều là mình chạy tới đó mình chọi thôi. Đội nào làm nhanh nhất. Đó, nặng chút xíu nha. Nhiều cát chút xíu cái đã mẫu đây. Nhanh nhất có thể. Càng nhanh càng tốt. Nhanh người ta có cơ hội chiến thắng. Nhiều cát vô con. Ít quá. Ít chọi nó không có đi. Ít quá mình chọi nó không có đi nha. Nhiều lên. Nhiều nặng lên cho nó mau đi. Nó dễ lũng luôn. Một phút rồi đó. Buộc chặt vô. Mình chọi cho nó văng cát ra là nó không có lũng luôn. Rồi, bắt đầu đi. Mọi người cầm từng cục qua chọi. Chọi đi. Chạy nhanh qua. Canh nó đúng, chọi đi. Lụm về mau lên. Lụm hết về đi, lụm hết về luôn. Rồi thi nhau. Ráng lên. Đâu? Khỏi qua nữa. Đứng tại chỗ luôn. Đó. Muốn mà đâu cũng không ấy à. Ráng lên. Lụm về mau lên. Vô. Trời ơi. Trời ơi. Ơi. Một cái. Nhanh lên. 2 cái. Thôi. Ráng lên. Cầm tiền được 2 cái rồi. 3 cái. Còn 2 cái nữa. Nhanh lên. 4 cái. Vô. Hết rồi. Thưa quý vị, như vậy là đồng hồ đã dừng lại. Và đội đầu tiên đã hoàn thành được nhiệm vụ của mình quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho đội thứ 2. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với đội của Thạch Sray. Bây giờ mình buộc nhiều vô, rút kinh nghiệm đội nãy rồi nha. Buộc xong hết mình chạy thật nhanh, mình chọi thật mạnh thôi. Phút thứ 2 thì chú Linh sẽ dời lên, phút thứ 3 dời lên nữa. Chuẩn bị. Thời gian dành cho đội Thạch Sray bắt đầu. Thấy nhiều luôn con. Đúng rồi, đó vậy đó. Buộc nhanh lên. Càng nhanh càng tốt. Buộc chặt vô không mà nó văng cát ra ngoài là không được. Buộc nhanh lên, mình dành thời gian buộc nhanh lên để mình chạy. Mình chọi cho nó nhanh. Đó, đúng rồi, lấy nhiều cát vô. Chính xác luôn. Nhanh lên, nhanh nhất có thể. Đội nào có thời gian nhanh nhất, đội đó sẽ là đội chiến thắng. Đó. Buộc chặt vô nha. Nhanh. Trong cuộc sống á, là con phải làm nhanh hơn nữa. Cái gì cũng phải, mình phải làm nhanh gấp đôi nhiều người luôn. Đó là sự phấn đấu nha con nha. Rồi, nhanh nữa. Mình phải về tập. Cái gì cũng phải thật nhanh.
Rồi mình có thể di chuyển, mình chọi được rồi đó. Hết cái này có thể ai con di chọi chuyển được đi. rồi đó. Rồi ai di chuyển chọi đi. Rồi đi. Thạch Sray chọi trước đi con. Đúng rồi. Rồi chạy đi con. Chạy đi chọi đi. Đúng rồi, mình buộc cho nó hết cái ấy đi. Di chuyển. Lụm đi, lụm mau lên. Càng nhanh càng tốt nào. Chạy nhanh lên, chạy nhanh lên. Chạy thôi, giờ này phải chạy thôi. Trời ơi, không được rồi. Ráng lên. Trời ơi. Ráng chút xíu nữa, chạy mau lên. Lấy chạy đi con, lấy đi con, lấy đi con, chọi chọi. Chạy đi con. Nhanh lên. Vô. Còn 2 cái nữa. Thôi ơi. Trời ơi, lụm đi, lụm mau lên. Thôi ơi. Ráng lên. Thôi ơi. Lên luôn. Lại mau lên. Trời ơi. Vô. Hay quá. Chúc mừng cho Thạch Sray. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội thứ 3. Còn bây giờ là đến đội của bé Nhi, đội cuối cùng nha. Cố gắng lên, nãy giờ mình rút kinh nghiệm rồi. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Lấy nhiều lên. Buộc nhiều lên, buộc chắc lên nha. Chúng ta phải buộc trong vòng 1 phút. Con quay lại. Rồi sau đó mình sẽ thi nhau để chọi lũng mấy cái mẹt kia là xong. Chúng ta đang đến với thử thách thứ 3 dành cho gia đình em Nhi quý vị. Đầu tiên là gia đình của em Phi đã thi đầu tiên, sau đó Thạch Sray và bây giờ là em Nhi. Không biết đội nào sẽ có thời gian thấp nhất đây quý vị. Thật ra cái này nó cũng có một chút may mắn trong đó nữa. Buộc chặt lại con. Buộc chặt lại. Nhanh nhất có thể. Trời chuẩn bị mưa rồi, bão rồi, cơn bão số 3 rồi. Vượt qua chướng ngại vật nha, nhớ chúng ta vượt qua chướng ngại vật. Đúng rồi. Không được rồi. Cố lên. Thôi ơi. Con ơi, đặng con ấy đi. Lụm đi con, chạy đi lụm. Không được luôn rồi. Ôi, 1 cái. Hay quá Cam Tiên. Còn 4 cái nữa. Nào rồi? Còn 4 cái 4 bên. Cái giữa lũng rồi. Vô. Cái thứ 2, còn 3 cái. Còn 3 cái nữa. Còn 2 cái. Còn 1 cái. Nhanh lên, nhanh lên. Lẹ lên, lẹ lên. Trời. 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 Thưa quý vị, tôi đã bấm đúng đồng hồ dừng lại luôn quý vị. Và như vậy là 3 đội đã tham gia thử thách xong rồi. Còn bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ công bố kết quả. Thưa quý vị, như vậy là cả 3 đội chơi đã vượt qua thử thách của chương trình. Chúng ta cho một tràng pháo tay để cảm ơn 2 nghệ sĩ chúng tôi. Còn bây giờ, điều gì đến sẽ đến. Chúng ta công bố kết quả. Đội có thời gian cao nhất sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đội có thời gian cao nhì sẽ nhận được số tiền thưởng là 20 triệu đồng. Và đội nào có thời gian thấp nhất sẽ được bước vào vòng rút logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ tôi xin công bố. Đội có thời gian cao nhất là 5 phút 32 giây. Đội về nhì có thời gian là 5 phút 19 giây. Đội về nhất 5 phút 17 giây. Đội có thời gian cao nhất 15 triệu đồng. Đó là đội của em. $15 triệu đồng sẽ thuộc về đội của Thạch Sray, em Nhi hay là em Phi.
Ai cũng khó cả, ai cũng ngặt nghèo cả. Nhưng luật chơi là như thế. 15 triệu thuộc về gia đình của em. Em Phi, 15 triệu đồng. Thời gian của gia đình con là 5 phút 32 giây là cao nhất. Dạ. Con thấy như thế nào hả Phi? Dạ con thấy với số tiền đó là có sẽ giúp cho gia đình con được rất là nhiều phần. Con sẽ làm gì? Dạ con sẽ để số tiền đó để hai chị em con đi học và sửa lại ngôi nhà. Rồi anh, với 15 triệu đó mình sẽ làm gì? Thì cũng để dành cho hai đứa con đi ăn học thôi chứ giờ biết làm gì giờ. Rồi, còn mình sẽ làm gì theo con? Dạ con sẽ đi học về sửa nhà. Rồi con sẽ đi học. Thật ra thì với gia đình con cũng rất là khó khăn. Ước mơ của con là làm lại cái nền nhà, đúng không? Bởi vì bây giờ nó ngập nước hết rồi, đúng không? Bây giờ mình đôn lên cái nền nhà thì khoảng nhiêu tiền mình đôn được anh? Khoảng mấy triệu mình đôn cái nền nhà lên được, mình đổ đất mình đôn lên đó. Hả? 5-6 triệu. 5-6 triệu, đúng không? Rồi Quyền Linh sẽ tặng cho anh 6 triệu để làm cái nền nhà đó. Rồi, còn cái tiền thưởng 15 triệu là riêng. Dạ. Chú Quyền Linh sẽ tặng 6 triệu để làm cái nền nhà đó, để cho nước nó không có ngập. Ha con ha? Dạ. Rồi chúc cho gia đình chúng ta sẽ gặp thật nhiều may mắn. Chú tin rằng con sẽ là một chàng trai rất là bản lĩnh. Dạ. Rất là thông minh luôn. Chúc cho con sẽ đạt được những ước mơ của mình nha. Dạ. Rồi chúc mừng gia đình. Còn bây giờ đội về nhất. Khi Quyền Linh đọc đội về nhì thì sẽ ra đội về nhất, và đọc về nhất sẽ ra về nhì. Thạch Sà Rây và em Nhi, gia đình nào sẽ nhận được 20 triệu thưa quý vị? Gia đình nhận được 20 triệu đồng đó chính là gia đình của em Nhi. Như vậy là gia đình em Thạch Sà Rây sẽ là gia đình bước vào vòng đặc biệt của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúc mừng. Bây giờ Nhi ơi, chú Quyền Linh sẽ tặng con 5 triệu nữa là con có 25 triệu. Còn gia đình Thạch Sà Rây, đầu tiên thì có một cái niềm vui từ chú Quốc Đại đã tặng mỗi tháng 500.000 đồng cho đến 18 tuổi luôn con ha. Mỗi tháng 500.000 đồng thì chú nghĩ rằng là mẹ con đỡ phải lo thiếu gạo, thiếu thức ăn nữa ha. Và có một mạnh thường quân đang chuẩn bị mấy bao gạo ngoài kia. Một chút trước khi về nhà, mỗi người sẽ đem gạo về nhà ăn khỏi phải lo nữa rồi. Rồi hy vọng rằng chúng ta sẽ gửi gạo cho cả 3 gia đình thông qua tài khoản đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Ai có gạo gửi gạo, ai có đồ ăn gửi đồ ăn, ai có tiền gửi tiền, ai có tình gửi tình, ai có lời động viên nào đó hãy gửi về cho số tài khoản đang chạy trên màn hình. Còn bây giờ chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng Thạch Sà Rây. Thạch Sà Rây cùng với mẹ sẽ bước vào vòng đặc biệt rút logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Xin mời. Bây giờ thì Thạch Sà Rây sẽ đến với phần thử thách. Nếu như mà chúng ta làm thử thách sớm, nhanh, gọn lẹ thì chúng ta sẽ có cơ hội rất là nhiều bản logo. Nhiệm vụ của 3 người là gì? Chúng ta vượt qua cái bập bênh này, vượt qua các chướng ngại vật, lấy cái cục Rubik đó về và cũng đi trên con đường này về. Xong để đây, khi đủ 4 cái cục Rubik rồi, chúng ta sẽ xếp thành một khối với nhau. Và khối đó phải các màu phải đủ với nhau, không có trùng màu. Chuẩn bị 3. Rồi từ từ nó cũng xuống thôi. Đôi khi nó xuống, có lúc nó lên, nhưng cái độ xuống nó nhiều hơn độ lên. 3, 2, 1, bắt đầu. Từ từ bình tĩnh. Khoan, để chú Đại lấy về xong rồi mình mới đi. Đúng rồi. Đó, rồi đi tiếp.
Cẩn thận nha Cẩm Tiên. Đó. Càng nhanh càng tốt. Nào. Rồi, đi con. Cố gắng nhanh chút xíu nào. Tập trung hết sức mình luôn. Đây là cơ hội đến với chúng ta. Cơ hội trong đời đôi khi nó chỉ đến một lần thôi. Chúng ta cần phải chinh phục cơ hội đó. Rồi, tiếp tục. Tiếp tục. Cẩn thận Quốc Đại. Chưa, mình đang qua đây nè. Rồi, xếp ra đây. Xếp qua đây. Cái này dưới đất, cái này dưới đất. Xếp sao? Cái nào? Cái nào mà nó không trùng với nhau nha. Phải có đủ 4 màu. Quay lưng ở đây Đại, Đại quay lưng ở đây Đại. Đổi cục khác. Không được, phải đổi cục khác. Lên 4 vậy hả hay sao? Chưa, nó khác trùng màu. Được chưa? Không được. Trùng màu. Không được. Dở cái giữa dưới lên coi. Trùng màu. Trùng màu đỏ. Trùng màu. Trùng màu không được. Đấy, chơi Rubik mà. Quay. Quay 6 góc. Quay. Mỗi người cầm một cục á. Rồi mình quay. Mỗi người cùng cầm một cục mình quay. Màu xanh có rồi nè. Màu xanh này có chưa khó nè. Hả? Đúng rồi đó. Đúng rồi. Được chưa? Cái nữa. Trùng màu vàng, trùng màu xanh. Xanh lá qua đây. Vô. Đó, bây giờ mới ra nè. Đó, đủ màu chưa? Mình quay một vòng thử coi. Đó. 4 màu khác nhau. 4 màu khác nhau. Rồi, trùng khớp. Chúc mừng. Và bây giờ chúng ta sẽ xem gia đình của em Thạch Sà Rây được bao nhiêu bảng logo. Thưa quý vị, đồng hồ đã dừng lại 3 phút 15 giây. Nhận được 2 bảng logo của chương trình. Chúc mừng. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với phần rút logo. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần rất là quan trọng dành cho Thạch Sà Rây. Chúng ta sẽ có 2 bảng logo. Bây giờ con đưa cho mẹ đi. Mẹ đi. Mẹ chọn. Mẹ chọn. Đó. Mẹ chọn số mấy? Chọn số 5. Số 5. Số 5. Rồi. Rồi. Bây giờ ta sẽ rút số 5 trước. Bây giờ mình sẽ rút số 5. Bà đi không được. Đây, đứng đây cho bà thấy luôn. Rồi. Nào, Đại rút dành cho bà thấy được nhiêu tiền luôn. 100 triệu. Số 5. Đó. Số 5 gì đây? Đó, nữa. Tôn Hoa Sen mái ấm gia đình Việt. Đó. Bà muốn nhiêu? Muốn nhiêu? Mà khoảng nhiêu được? Khoảng nhiêu được? Khoảng nhiêu? Triệu vài trăm. Nhiêu được? Vài trăm ngàn hơn. Anh Linh làm ông bụt cho. Vài trăm ngàn hay là vài triệu? 100 ngàn hả? Trời ơi, bà ước có 100 ngàn à? 100 ngàn phải không? Rút ra 200 ngàn nhá. Một ước mơ rất đơn giản, 100 ngàn thôi. Rút qua. Rút 10 triệu. 10 triệu đồng. Vui không? Hả? Hả? 10 triệu này lớn không? Lớn. Lớn hả? Lớn á, Kim không được đâu. Lớn lắm luôn á hả?
Rồi, chúc mừng bà luôn nha. Như vậy là chúng ta đã có 10 triệu dành cho mẹ của Thạch Sray. Mời con trai. Không, con chọn số mấy con nói đi con. Số 2 đi, số 2 đi. Số 2 đi. Số 2. Số mấy, số mấy? Số 2. Dạ con chọn số 2. Số 2. Mở Mọi số người 2 luôn đúng nè. Rồi. 100 triệu. Rồi 3 người qua đây rút cho tôi coi. Tăng 100 triệu nha. Ba người hợp lực kéo cho nó nhiều tiền nè. Đúng. Kéo rồi con, kéo cho nhiều tiền nha. Kéo rồi con. 100 triệu nha. Nãy bà ước có 100 ngàn à. Em lên xa cao. Em lên cao quá. Trời ơi. Ước 100 ngàn mình lên 200, 300 thôi. Lâu mới có được lần mà anh. Rồi. Dạ, 10 triệu rồi, bây giờ tới 100 triệu chứ. Tên Hoa Sen, mái ấm gia đình Việt. Ống nhựa Hoa Sen dẫn nguồn hạnh phúc. Thêm nữa. Đó. Yeah. Gì vậy? Gì la quá vậy? Ủa? Tim nó rớt ra ngoài luôn anh. Chưa gì la quá vậy? Cấm tiên người la quá. Nè, giờ làm lại nè. 100 triệu đi, lát giờ nay em dẫn đi ăn bún mắm. Đi bún mắm hả? Bún mắm. 100 triệu đi, em đãi anh Vô. bún mắm nha. 100 triệu nha. Ống nhựa Hoa Sen dẫn nguồn hạnh phúc. Số 5. Số 5 rồi. Số 5 rồi. Và số 5. Hả? Vậy là số 5 nữa. Để coi số mấy. Số 5 nữa đi. 5 nữa đi. Thêm số 5 nữa đi. Vô. Hay số 8 nữa đi. Một Phật rút. Một Phật rút. 55 triệu đồng. 55 triệu đồng. Đại ơi, cầm đi, cầm chạy đi Đại. Chạy cho mọi người coi, chạy cho mọi người coi luôn. Đó, 55 triệu đồng. Wow, 55 triệu đồng thưa quý vị. Tuyệt vời luôn. 55 triệu. 55 triệu. Như vậy là gia đình của Thạch Sray có 65 triệu. Mời bà ra đây luôn, mời ra đây luôn. Giờ vui rồi, đi thoải mái đi. Giờ vui rồi. Mình lên trên này, luôn nha. Ra luôn. Đi lên trên này. Dạ. Là ra đây luôn, giờ vui rồi, đi thoải mái luôn. Đó, mình có tiền rồi. Hả? Mừng quá trời đất con, đi ra đây luôn. Nào, đưa cho Thạch Sray cầm bảng đi. Quá trời mừng luôn rồi. Ước mơ có 100 ngàn mà có 65 triệu. 65 triệu, hồi nãy được 3 triệu nữa. Anh nãy anh cho nữa. Nhiêu rồi? Trời ơi, bữa nay nhiều à. Nhiều à. Nè, con cầm 10 triệu. Con cầm đây. Hồi nãy hả? Lấy cái ghế, để lấy cái ghế. Để cái ghế đi. Lấy ghế. Xích qua cho mẹ. Nhiều tiền quá quên luôn à. Nhiều tiền luôn. Hả? Thôi lấy ghế, lấy ghế cho ngồi. Rồi ngồi đi, ngồi đi. Trời ơi, quá trời đã quá đất luôn rồi. Nãy ước mơ có 100 ngàn thôi. 65 triệu này làm gì trời? Cho con đi học chơi nơi cũng tới chốn. À, tới nơi tới chốn. Tới nơi tới chốn. Bây giờ con thấy sao nè Thạch Sray? Sao tâm sự cái tâm trạng của con hiện tại giờ sao con nói nghe coi. Dạ con cảm thấy rất là vui. Rất là vui. Cô Cẩm Tiên còn vui hơn con nữa. Vui quá rồi quả đất ơi. Vậy là hôm nay con rất là hạnh phúc á. Con là người hạnh phúc nhất. Chú Quyền Linh đã từng nói là ông trời sẽ không có bất công với ai cả. Lấy cái này của người khác sẽ có cái khác bù đắp lại. Lấy cái này có cái kia. Ai cũng khổ. Khổ xong đến thời gian là ta gọi là đến hồi Thái Lai hả? Và ngày hôm nay ông trời sẽ bù đắp cho con như vậy. Con không có tình yêu của cha, không có mọi người xung quanh, chỉ có mẹ thôi. Và hôm nay con được cái số tiền này, chú nghĩ rằng đó là một món quà rất lớn. Mà nói chính xác hơn là ông trời đã đưa con đến đây đó. Dạ con cảm ơn cô Cẩm Tiên, chú Quốc Đại, chú Huyền Linh. Có chú nữa. Dạ cảm ơn chương trình đã cho con đến tham gia chương trình này và đã giúp cho con có một số vốn để mà con có thể tiếp tục đi học. Hôm nay cả ba bạn đều khó khăn cả, con là người may mắn nhất đó. Cũng cảm ơn hai bạn kia ha. Rồi bây giờ thì Quyền Linh xin mời cả ba gia đình chúng ta sẽ nhận giải thưởng của chương trình. Một tràng pháo tay dành cho
ngày hôm nay thật là tuyệt vời với những giá trị nhân văn của tất cả mọi người đã dành cho cả ba gia đình. Bây giờ sẽ là phần giải thưởng, mời Quốc Đại. Quốc Đại xin phép được đại diện chương trình gửi cho gia đình mình. Chúc gia đình mình sẽ luôn luôn có nhiều sức khỏe và kể từ bây giờ sẽ lúc nào cũng gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Rồi, mời Cẩm Tiên. Xin gửi đến cho con gái một món quà. Chúc cho con được nhiều sức khỏe. Mong rằng con sẽ là một đứa bé mạnh mẽ, học thật giỏi, ngoan, lớn lên sẽ là một nhân tài đặc biệt nào đó để cho ba mẹ con được vui và hạnh phúc nơi một cái cõi nào. Chúc cho chị được nhiều sức khỏe ha, để chị luôn đồng hành với cháu và chia sẻ đến bà ngoại cũng như dì của cháu trong những ngày còn lại. Cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên. Còn bây giờ thì chúng tôi xin mời đại diện tập đoàn Hoa Sen, giám đốc cụm tỉnh Cần Thơ, Hậu Giang, ông Phạm Đăng Vịnh sẽ trao số tiền thưởng cao nhất ngày hôm nay cho gia đình của em Thạch Saray. Dạ, cảm ơn anh Quyền Linh. Xin thay mặt tập đoàn Hoa Sen gửi đến gia đình một phần quà có giá trị nhất ngày hôm nay và chúc gia đình sớm vượt qua khó khăn. Chúc riêng em sẽ thật nhiều sức khỏe, cố gắng theo đuổi ước mơ của mình. Xin cảm ơn. Thưa quý vị, một ngày thật là trọn vẹn những cái niềm vui, một ngày thật là tuyệt vời, một ngày thật đáng nhớ. Cảm ơn thật nhiều nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên cùng với ca sĩ Quốc Đại đã không ngại đường xá xa xôi chúng ta đi đến vùng Sóc Trăng này để cùng đồng hành với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống. Và ngày hôm nay một kết quả rất là tốt đẹp với gia đình của em Phi. Chúng ta sẽ có một cái nền nhà mới, chúng ta sẽ có số tiền để đóng tiền học phí cho hai con. Rồi đây tương lai hai con sẽ cất cánh lên. Và đừng bao giờ quên ngày hôm nay với tất cả những tấm lòng của tất cả mọi người. Và hy vọng trên sóng truyền hình cũng sẽ có những tình cảm gửi về cho gia đình của Phi. Và gia đình của em Nhi cũng vậy. Hôm nay con cũng có những cái ước mơ. Và hôm nay chú nghĩ rằng với số tiền thưởng này con đạt được ước mơ của mình. Nhớ món quà chú Quyền Linh về, may quần áo đẹp mặc để nhớ chú Quyền Linh nha. Con gái mình phải xinh đẹp trước cái đã con ha. Mua đôi giày mới, mặc bộ đồ mới, đi học để mình có thể tự hào rằng ngày hôm nay mình đã tham gia chương trình với tình yêu của tất cả mọi người. Chúc mừng con. Và đặc biệt là Thạch Saray, con hãy cố gắng hơn nữa. Đây là tình cảm rất là lớn của chương trình Mắm Gia Đình Việt dành cho con. Niềm tin trao cho con hãy chứng minh cái niềm tin đó. Chứng minh rằng con sẽ làm được, trở thành một người có ích cho gia đình, cho xã hội. Chứng minh với mẹ con rằng con là một chàng trai đã trưởng thành để lo cho mẹ. Và sau này lớn lên thành đạt sẽ giúp lại cho xã hội con nhé. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn luôn luôn đồng hành với chúng tôi chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Ôm. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì chương trình sẽ nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau. Xin chào. Mái ấm gia đình yêu thiên liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Đón xem Mái Ấm Gia Đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.